initiated it later, you probably would have lost more lives. You initiated at a certain time. That was taken as a way that maybe somehow something was at fault here. So let me tell you from my experience, and I can only speak from my own experience, is that we had been talking before any meetings that we had about the pros and the cons, the effectiveness or not of strong mitigations. So discussions were going on mostly among the medical people about what that would mean. The first and only time that Dr. Birx and I went in and formally made a recommendation. Quý vị cũng nghe là bác sĩ Fauci đang trả lời và đứng chính về cái câu chuyện ngày hôm qua. Ông đã trả lời về bên cái cuộc phỏng vấn là nói là trong giả thuyết nếu mà chúng ta đóng cửa sớm thì tình hình nó như thế nào, thì ông nói rằng nếu đóng cửa sớm thì tình hình nó sẽ như thế, chứ ông không phải nói là phải đóng cửa sớm và là đổ lỗi cho ai. Obviously, there were people who had a problem with that because of the potential secondary effects. Nonetheless, at that time, the president went with the health recommendations, and we can only tell you what I know and what my recommendations were. But clearly, as happens all the time, there were interpretations of that. Ông nói là khi chúng ta trả lời bất cứ sự việc gì, thì mọi người họ sẽ có một cái suy nghĩ và cái thông dịch riêng của họ. Cho nên thành ra đối với ông thì ông nói là cái phần trả lời của ông không phải là đổ lỗi cho ai. Chúng ta cũng đang thấy tổng thống Trump đang ngắm nhìn ông bác sĩ Fauci. The travel restriction is separate. That was whether or not we wanted to go into a mitigation stage of 15 days of mitigation. The travel was another recommendation. When we went in and said, we probably should be doing that, and the answer was yes. And then another time was we should do it with Europe, and the answer was yes. And the next time we should do it with the UK, and the answer was yes. You said there was pushback. Yeah. Where did that pushback come from? No, it wasn't. That was the wrong choice of words. You know what it was when people discuss. Phóng viên hỏi ông nói là nếu mà bên phía tòa Bà Đốc không có vấn đề về những cái quyết định và những cái tư vấn của bên ông, thì tại sao trong buổi phỏng vấn ông nói là có những cái phản kháng? Ông nói là có thể là trong lúc trả lời phỏng vấn ông dùng cái từ phản kháng là không đúng, nhưng mà thật sự đó là cái tư duy, cái cách nói chuyện là không phải là phản kháng, mà là hầu như những chuyện gì quan trọng ông đã khuyên thì là bên tòa Bạch Ốc đã áp dụng. Before there was even a confirmed case of the virus in the United States. That's on January 6th. This is all documented because we have so much fake news. I like to document things. January 6th, long before the dates we're talking about, CDC issued travel notice to Wuhan, for Wuhan. On January 11th, we have 0 cases in the United States. 0. We don't have any cases. So there are no cases reported that we know of. This is January 11th, the CDC issued a level 1 travel notice for health, while there were still no confirmed cases. So we had 0 cases. People want me to act. I'm supposed to close down the economy, the greatest economy in the history of the world, and we don't have 1 case confirmed in the United States. That's January 11th. On January 17th, the CDC began implementing public health entry screenings at 3 major U.S. airports that received the greatest volume of passengers from Wuhan at my instructions. There was not a single case of the coronavirus in the United States. So on January 17th, there wasn't a case, and the fake news is saying, oh, he didn't act fast enough. Well, you remember what happened. Because when I did act, I was criticized by Nancy Pelosi, by Sleepy Joe Biden. I was criticized by everybody. In fact, I was called xenophobic. I was asking Biden to please define that for me. Tổng thống nói là ngày 6 tháng 1, CDC đều công nhận là Mỹ chưa có bị đe dọa về vấn đề Covid. Cho tới ngày 11 tháng 1 thì chưa có một cái case nào
chưa có một cái ca nhiễm nào tại Mỹ cả. Cho nên tới lúc đó thì mọi người cứ nói là tại sao Mỹ chưa đóng cửa, tại vì mọi thứ nó đều xảy ra ở bên Trung Quốc và bên Á Châu. Chỉ tới ngày 17 tây tháng 1 thì Mỹ mới có ca nhiễm đầu tiên xuất hiện, thì lúc đó là phi trường của Mỹ đã tuyên bố là sẽ sàng lọc lại vấn đề cho người vào. Và trước đó thì người lên án ông nói là tại sao ông không đóng cửa phi trường. Ông nói là kinh tế của Hoa Kỳ không thể nào đóng cửa vì một ca nhiễm. Nguyên cả nước Mỹ ngày 17 tháng 1 chỉ có một ca nhiễm mà yêu cầu muốn ông là đóng cửa vì một ca nhiễm mà đòi đóng cửa cái kinh tế lớn nhất nhì của thế giới. Ở trong cái kinh tế Hoa Kỳ lớn nhất thế giới không thể nào vì một ca nhiễm mà đóng cửa. The United States of America. We have the greatest economy in the world, bigger than China's by a lot, right? Because of what we've done over the last 3.5 years prior to the virus, but including the virus. So we have the biggest economy, the greatest economy we've ever had, the highest employment numbers, the best employment numbers, best unemployment numbers also, the best of everything. So on January 31st, think of it, not one person has died. Not one. Nobody died. Not one, John. I don't think you'll find any. This is reported by CDC, confirmed by the news, which doesn't mean anything to me because they don't tell the truth. But CDC reported January 31st, not one person has died, and I issued a travel restriction from China. Think of it. So nobody died, and I issued. Ngày 31 tây tháng 1 chưa có một công dân nào ở Mỹ đã chết vì corona cả, và tôi đã ra lệnh để mà cấm vấn đề là di chuyển hoặc là đóng cửa biên giới với Trung Quốc. January 31st, in the United States, not one person had died because of the Wuhan virus. Hôm nay chúng ta nghe là ông đã gọi cái virus này là Wuhan virus, không gọi là China virus mà gọi là Vũ Hán virus. 31 tây tháng 1 là tôi đã ra lệnh để đóng cửa biên giới. Chiều cho nước Mỹ chưa có một ca tử vong nào. Lúc đó là mọi người lên án tôi là quá vội vàng, tại sao đóng cửa biên giới với Trung Quốc. So then, first mandatory quarantine in more than 50 years. We did. First mandatory in 50 years. The same restrictions that the Democrats and the media called xenophobic. Now Joe Biden said he's a racist. Called me a racist because I said we're shutting down entry from China. Lúc đó là tôi nhớ đảng Dân Chủ, nhất là ông Joe Biden đã lên án tôi, nói là kỳ thị, tại vì tôi đóng cửa với lại Trung Quốc. On a Friday night 2 weeks ago, Joe Biden issued a statement. It wasn't him, he didn't write it. I'm sure he doesn't even know that it was issued. But the people from his campaign, who are smart, people that wrote little PR releases are pretty smart, reasonably good, not the best, but they're not bad. But they issued a statement saying that Joe Biden agrees that President Trump was right to close it down to China. Now he did that. Now he issued it on Friday night. We've all heard about that, John. Hôm nói là thứ Sáu tuần rồi thì phía ở bên ông Joe Biden lại nói rằng đồng ý là ngày 31 tây tháng 1 là Tổng thống Donald Trump đóng cửa biên giới với Trung Quốc là quyết định đúng. Nhưng trong lúc tôi đưa ra quyết định này thì là cả đảng Dân Chủ, nhất là ông Joe Biden đã lên án, nói là tôi kỳ thị. Chinatown. This is late February. Come to Chinatown. We think it's very safe. Come here. Let's all have the big parade, Chinatown parade, probably referring to San Francisco. And that's it. But I took this action early. And so the story in the New York Times was a total fake. It's a fake newspaper, and they write fake stories. And someday, hopefully in 5 years when I'm not here, those papers are all going out of business because nobody's going to want to read them.
but now they like them because they write about me. Now with that, I have a couple of... Và tới gần cuối tháng 2, bà chủ tịch của Hạ viện, bà Nancy Pelosi vẫn còn nói là tình hình không có gì. Chúng ta hãy đến Chinatown, tới phố Tàu. Chắc là phố Tàu, bà đang nói là phố Tàu của San Francisco, nơi có nhiều người Hoa ở đó, nói rằng đến để xem tình hình, không có gì quan trọng cả, không có gì trầm trọng. Đó là vào gần cuối tháng 2 rồi mà bên phía của đảng Dân Chủ vẫn nói như thế, còn bây giờ thì họ lại lên án chúng tôi. Is comparing it to the flu, for example, it's not even close to being at that stage. What if it is worse? Is this a moment where maybe countries put politics aside, a little bit of pride aside, and do we have U.S. officials? Should U.S. Đài Fox News này là một trong những cái đài mà người ở Mỹ này cho rằng đây là một cái đài mà đứng về phía bên Tổng thống Donald Trump. Cũng giống như ngược lại, CNN được cho rằng là một trong những cái đài mà không có thân thiện với lại Tổng thống Trump. Họ đang chiếu một cái thời gian cho thấy là từ thời điểm nào những quyết định của Tổng thống Donald Trump cũng giống như quyết định của Mỹ dẫn dắt cho thấy là tại vì đôi khi báo chí sàng lọc lại và báo chí chỉ đưa ra những cái thông tin nào bất lợi cho ông mà thôi. Còn những thông tin nào mà ông làm việc đúng thì không thấy báo chí đề cập tới. As there were more cases, and it was clear that it was spreading out of China, where it originated. The president took this move that he was... Chúng ta nhìn khuôn mặt của Tổng thống, ông rất là hài lòng với những cái thông tin này đưa ra ngày hôm nay, là cái sự chuẩn bị của bên Tòa Bạch Ốc để phản bác những cái thông tin mà chúng ta nghe nói là ông đã thờ ơ và ông đã không có để ý tới những cái lời khuyên tư vấn của bên Bộ Y tế cũng giống như CDC của Hoa Kỳ. Cho nên thành ra nếu mà giữa tháng 1 lời khuyên và ông siết chặt hơn thì Mỹ không có tới ngày hôm nay. Thì hôm nay là ở bên phía của bên Tòa Bạch Ốc và bên phía của Tổng thống đã chuẩn bị hết tất cả những thông tin, đưa lại thời gian cho thấy từ thời điểm nào đã đưa ra những cái quyết định. Đưa ra những lời nói của các thống đốc của tiểu bang New York. Đây là thống đốc của Gavin Newsom của Cali, nói là gửi lời cảm ơn chính quyền liên bang, tới cảm ơn Tổng thống Donald Trump đã làm rất nhiều việc cho hai cái tiểu bang lớn này, hai cái tiểu bang bị ảnh hưởng nặng bởi Covid. Đây là thống đốc của tiểu bang Florida, ông Ron DeSantis. Tiểu bang Florida dĩ nhiên là một trong những tiểu bang mà hiện giờ là đứng ở bên đảng Cộng hòa. Còn đây là thống đốc của tiểu bang New Jersey. Công đoàn của tiểu bang New Jersey cũng đã gửi lời đến cảm ơn chính quyền. President Trump approved Arizona's request for presidential major disaster declaration. Đây là thống đốc của tiểu bang Arizona cũng đang gửi lời tới. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ thấy là bên Tòa Bạch Ốc chuẩn bị những cái thông tin mà nó phản bác lại những điều gì mà báo chí đã nói, là tất cả các thống đốc của Mỹ đã lên tiếng, của các tiểu bang đã lên tiếng cho rằng chỉ trách chính quyền của Tổng thống Trump. Đó là quý vị muốn thì chúng tôi có thể gửi cả 100 cái clip giống tương tự như vậy để cho quý vị thấy, không phải chỉ có dựa theo những gì mà phía đảng Dân Chủ nói. Những tờ báo như tờ New York Times viết những cái tin mà không đúng hoặc là thông tin một chiều như vậy, tôi cảm thấy rất là buồn.
they were all saying, we need ventilators, we need, you don't hear ventilators anymore. They have all the ventilators. 2 tuần trước thì la làng ai cũng đòi máy hỗ trợ hô hấp, máy hỗ trợ hô hấp. Bây giờ sao không nghe ai nói nữa? Không có một cái chính phủ nào mà có thể trở tay kịp, nhưng mà chúng tôi cũng đã làm hết khả năng của chúng tôi, cho nên bây giờ không có còn tiểu bang nào than phiền về vấn đề máy hỗ trợ hô hấp nữa. And that's more than they have all over the country. And we got them a lot of ventilators. And nobody... Lúc đó là tôi nhớ là tiểu bang New York thống đốc đã đứng lên nói là đòi 40.000 máy hỗ trợ hô hấp. Mà lúc đó thật sự là gom lại hết cả nước Mỹ cũng không có cái số lượng đó nữa. Tại bình thường chúng ta đâu có cần nhiều như vậy. Cho nên thành ra là trong lúc đó chúng tôi đã làm hết khả năng để giúp cho New York. Và bây giờ New York là có dư máy hỗ trợ hô hấp. The second one, I don't think you're going to need it. He said, let me get back. He got back. We didn't need it. With Governor Cuomo, in all good spirit and faith, he wanted to have the Jacob Javits Center done. And we built 2,900 incredible beds. Tổng thống đang kể lại những cái vấn đề mà chính phủ liên bang đã hỗ trợ cho thống đốc Cuomo của tiểu bang New York, người mà lên tiếng rất là mạnh miệng và kêu là lên án chính quyền Trump từ những ngày đầu, và một trong những người mà cho rằng đây là thống đốc của đảng Dân Chủ, đảng New York. Tuy là ông Trump là người xuất thân, ông là người dân New York, nhưng mà thật sự là New York luôn luôn không có cái nhìn thiện cảm về ông, và ông cho rằng là những điều mà ông Cuomo nói, thống đốc Cuomo nói là một phần nào là muốn nghiêng về cái góc độ chính trị, chứ không phải là thực tế tình hình nó tệ như vậy. Ông nhắc tới là vẫn không phải chỉ có thống đốc của tiểu bang New York mà luôn cả thị trưởng của thành phố New York, ông Bill de Blasio cũng nhận được những cái hỗ trợ của chính phủ liên bang. They didn't need him at the beginning because they didn't need it for anything but this, because there were fewer accidents, fewer motorcycles, fewer everything. And what we did was like an incredible job, but they didn't need them. It turned out they were there. We were ready. You know the expression, they have an expression, ready, willing, and able. We were ready, willing, and able. What the Army Corps of Engineers did was a miracle. What FEMA did was a miracle. What the doctors did. So I got a call 2 days ago from the mayor of New York. He said, could you help us even more with... Ông nói là chúng ta thường nghe cái câu đó là lực bất tòng tâm, nhưng mà chính phủ Hoa Kỳ là lực và tâm đều song hành với nhau. Willing, ready and able có nghĩa là sẵn sàng giúp mọi nước, mọi nơi, ở đâu cần. Và thật sự phải nói là bộ quân phòng của chính phủ Mỹ quá tuyệt vời. Họ đã đáp ứng tất cả những điều, những nhu cầu của tất cả các chính phủ địa phương của các tiểu bang, là họ đều có mặt. Bao nhiêu bệnh viện dã chiến đã được xây ra trong khoảnh khắc. Nobody acknowledges this, and it doesn't have to be acknowledged from my standpoint, but it does have to be acknowledged from the great work that these doctors, nurses, the Army Corps of Engineers. Khi mà nói thì tôi thấy toàn là báo chí tấn công tôi không cần là phải cho điểm tôi, nhưng mà phải nên cho điểm của những người như bác sĩ, y tá, đội quân phòng. Họ đã làm quá tuyệt vời, thì tại sao không khen họ, mà luôn luôn chỉ nghe những báo chí nói toàn là vấn đề tấn công và nói những cái tiêu cực. Because we have thousands of ventilators being built, but nobody's asking for ventilators. Nobody's asking for beds because we built hospitals. Quý vị bây giờ sao không thấy là chỉ có trong vòng 2 tuần kể từ lúc mà Hoa Kỳ phải đương đầu với dịch cho tới giờ này là không có một cái tiểu bang nào đông dân như thế mà không ai hỏi là cần giường bệnh, cần máy hỗ trợ hô hấp. Trong lúc đó những quốc gia khác thì họ vẫn còn phải đương đầu với vấn đề này. Thì đó là những cái điều tốt của Mỹ không nói tới, mà luôn luôn là đề cập tới vấn đề là thiếu thốn và nói tới những cái điều tiêu cực. A raised voice. There wasn't even a statement of like, we think you should do this or that. I heard it was like just a perfect phone call. It might not be reported that way. They'll say, I thought that somebody maybe slightly raised, didn't even raise a voice. My only point of saying this, because I want to get back to why we're here. The press has not treated
these incredible people who've done such a great job. They haven't treated them fairly. Tôi thấy là truyền thông là của Hoa Kỳ đã không đối xử công bằng với tất cả những người đã đóng góp cho công cuộc này, không phải chỉ có bản thân tôi. Everything we did, I was criticized because I was too early. Lúc đầu thì lại lên án tôi, nói là tôi đưa ra những cái quyết định quá vội vàng về đóng cửa với lại Trung Quốc, và lên án tôi là kỳ thị. Way too early. So with all of that being said, we understand it. I think I've educated a lot of people as to the press. And I would love to be able to say that we have a very honest press. Honestly, John, there'd be nothing I would be more proud of. Tôi nói thật sự không có điều gì làm cho tôi hãnh diện bằng là tôi có thể nói chuyện với lại thế giới là truyền thông của Hoa Kỳ rất công bằng. I've never seen a video like that played in this room. It looks a bit like a campaign ad. Who produced that video for you? That was done by a group in the office, and it was done we just put some clips together. I could give you, I'll bet you I have over 100 more clips, even better than them. They were just pieced together over the last 2 hours. Báo chí đang hỏi là ông xin ngài cho biết là cái video vừa rồi, cái đoạn clip ông đưa lên nó giống như một vấn đề phô trương cho cái cuộc cái chữ mà campaign, có nghĩa là đang vận động cho bỏ phiếu cho ông vậy đó. Thì ông nói là không, tôi nghĩ đây là vội vàng ở trong một nhóm người tay chân của tôi vội vàng để gấp lại thôi, chứ nếu mà tôi đứng ra làm hoặc là tôi có chỉ dẫn thì nó sẽ đẹp hơn nhiều, nó hoàn hảo hơn nhiều. You don't hear ventilators are a problem. Beds were going to be a problem. I mean, I'm happy about it. The Javits Center, which is incredible, is almost empty. Quý vị nào thì không theo dõi thì cũng biết là từ ngày mà ông tổng thống Trump mà đã là ứng cử viên cho tới lúc mà thắng cử thì ông luôn không có được cái sự mà ủng hộ của báo chí truyền thông. Tại vì ông cũng đứng ra và ông tuyên chiến với lại báo chí, ông gọi báo chí là kẻ thù của nhân loại vân vân, của dân tộc, cho nên thành ra là đối với lại một người tổng thống thì ông là với lại bên truyền thông là luôn luôn cái nó gọi là cua răng với nhau, nó không bao giờ nó hợp thuận tình hợp lý hết, luôn luôn. Cho nên giống như là mình nói đó, là người tổng thống mà lúc nào bổn phận của ông cũng phải thanh minh thanh nga với lại dân chúng, tại vì ông cứ cho rằng là báo chí không có công bằng với ông. I would say it took less than 2 hours. It was done in-house. Steve, So this was produced by government employees, by people here at the White House, this campaign style I wouldn't video use the here. word produced. All they did was took some clips and they just ran them for you. And the reason they did... Một trong những người phóng viên này là đã đụng chạm với lại người phóng viên mà đang đặt câu hỏi, là nói là cái clip này giống như là đang đưa lên để đánh bóng tên tuổi cho ông vậy. Nhân viên của ông à. Thì ông nói là tôi không nghĩ đây là nhân viên của tôi, dùng cái từ nói là nhân viên của tôi thế. Đây là những người mà họ ở trong cái cuộc mà vận động, và đây là một trong những cái người mà trong cái chiến dịch phòng chống Covid. Governors should have had ventilators. They chose not to have them. We were able to get them ventilators. You haven't heard, other than, there was a lot of panic, a lot of scream. We want ventilators. They got the ventilators. You don't have that anymore. And the surge is supposed to be coming now. And if they do need ventilators, John, we've got almost 10,000 that are ready to rock. We have people standing with those ventilators right now. If you needed 2,000 in New York, which you don't, but if you did, we can have them here in less than 24 hours. We're ready to rock. This was a great military and beyond that operation. Let's get back to the regular. Well, should we get back to the regular? We could talk about this, but all I'm doing is this. I could have given you, like, those are 4 or 5 clips that we just played for you. I could have given you hundreds of people. I mean, Gavin was on television 2 days ago with one of your competitors singing praise. He says, look, the question was asked in a negative way. He said, look, I know what you want to say, but he's been really good. It's hard for me to say that. In fact, it's impossible for me to say. Gavin Newsom, the governor of California. I have many clips from many... Chúng ta đều thấy là ông thống đốc duy nhất của tiểu bang Dân Chủ mà luôn luôn lúc này được tổng thống khen ngợi là ông thống đốc của tiểu bang Cali, là thống đốc Gavin Newsom.
Anthony said, I said, Và hôm nay chúng ta nghe Tổng thống nhắc tới cái coronavirus này không phải là virus Trung Quốc mà ông gọi là virus của Vũ Hán. I'm not firing him. I'm not firing him. I think he's a wonderful guy. Somebody said fire Fauci. I retweeted somebody. I don't know. They said fire. Doesn't matter. You notice that when you retweeted? Yeah, I notice everything. Even though it said time to fire. No, that's somebody's opinion. All that is an opinion. And you No, I was told about that. I said I'm not firing. In fact, if you ask your friends in the office, Họ đang đặt lại cái vấn đề ông I was immediately called upon that. đã đăng cái bài, ông đã có một người nhắn tin ra là đòi đuổi bác sĩ Fauci và Tổng thống Trump đã dùng cái bài đó để chuyển tải đi trong cái tin nhắn của ông. Thì ông nói là ông cảm thấy cái đó là cái điều của mọi người suy nghĩ nói chứ không phải là xuất phát từ ông. The mobilization, getting of equipment, all of the things we've done. Nobody's ever done a job like this. We have 50 governors and territories, by the way. People don't ever mention that. We have territories. We have 50 governors and territories. And many of those governors are Democrats. And they can't find anything to complain about. Chúng ta có 50 tiểu bang, có 50 thống đốc. Còn những cái nơi mà nó gọi là thuộc địa của chúng ta nữa, chúng ta thấy có nhiều người thống đốc nó là dân chủ, nhưng mà chúng ta thấy có bao nhiêu người họ dĩ nhiên họ sẽ vạch lá tìm sâu, họ sẽ tìm lý do để than phiền, mà quý vị thấy bao nhiêu thống đốc đã than phiền. And now if they want, we can build them stockpiles of ventilators. The hardest thing is a ventilator because it's expensive. It takes a while to get. We got them, and nobody believed we did. Now, many of the governors were asking for far too many. And we said they were asking for far too many. Có nhiều thống đốc tôi đã nói là lúc đầu họ đòi hỏi quá đáng, họ đòi hỏi không phải là để cần cấp bách, nhưng mà họ đòi hỏi để phòng ngừa, phòng dự trữ, cho nên tôi đã lên tiếng tôi nói là đòi hỏi quá đáng. I don't know what it is exactly, but if I put somebody's opinion up, you know, I don't mind controversy. I think controversy is a good thing, not a bad thing. But I want it to be honest controversy. Now, when I got a call, not very quickly, and nobody, saw that as being any big deal. They said, "How are you doing with Dr. Fauci?" I said, "I'm doing great." And I didn't talk to Dr. Fauci even until we just got here. Dr. Fauci asked one of the people if he could get up and speak. And he did. And they totally misinterpreted him. I saw what they did. He said the question was hypothetical, but what he was just acknowledging is that lives would have been saved if the mitigation practices were put into place earlier. That seems obvious. Do you not agree with that? Here's the thing. Now what he... Phóng viên nói là bác sĩ Fauci nói là dù cho là ví dụ đóng cửa sớm thì vẫn cứu được nhiều người và giảm thiểu đi nhiều ca nhiễm, thì có nghĩa là nếu mà đóng cửa sớm thì sự thật nó sẽ xảy ra như vậy, đúng không? Oh, this must be terrible. How many cases do we have? None. How many deaths do we have? None. Kêu tôi đóng cửa là lúc nào? Đóng cửa người 17 tây tháng 1. Chúng ta có 1 ca nhiễm và chưa có một người nào chết cho tới ngày 31 tây tháng 1 mà quý vị kêu tôi đóng cửa một cái kinh tế lớn nhất thế giới à. And a lot of people said that was an incredible thing to do because you look at Spain, and by the way, we're doing very well because when you look at all of those flat graphs and you add it all up, the United States is very low and per capita is very low. We're doing very well. But how do you close up the United States of America? So on January 6th, no deaths. On January 11th, no deaths. And no cases. On January 17th, no cases, no deaths. I'm supposed to close up the United States of America when I have no cases. March, you close it down right. I closed down from China. Excuse me. I closed it down from China. And by the way, some people think I should have waited longer and maybe ridden it out. I disagree with them, okay? But it was thought of. I mean, that was an alternative. There are a lot of people that would have said, let's write it out. Now, I'll give you the good news. If I would have done that, it would have been, I think, catastrophic. Because their numbers are, Anthony, 1.6 to 2.2 million people would have died if we tried to do that. And I did this last time. Cut it in half. Don't say 2.2 million. Cut it in more than half. Say 1 million people died. Well, that's much more than the Civil War. Cut it in half. Take the million and cut it in half. That's 500,000 people would have died. Now, that number we would have reached, okay? That would have been easy to reach if we did nothing. So we did the right thing. And our timing was very good. But here's the one thing, and you have to say this. When you ask me, why didn't you do this?
how come when I did the ban on China and some instituted some very tough things, how come Nancy Pelosi a month later is in Chinatown saying, let's all march, this is not going to happen? How come we have many of the experts from CNN and many other networks, if you call CNN a network, I don't personally, but we have CNN, we have many other places, and they're all saying, he doesn't need to do it, he doesn't need to do it. All I'm saying is this. Ông nói là cứ lên án tôi, đúng không? Và hiện giờ bằng chứng cho thấy là cho tới ngày 17 tháng 1 vẫn không, Mỹ vẫn chưa có một ca nhiễm và ca tử vong nào. Và tới ngày 31 tháng 1 thì mới có ca nhiễm đầu tiên và một ca tử vong và chưa có ca tử vong. Và lúc đó là tôi đã ra lệnh đóng cửa với lại Trung Quốc. He didn't even know what the hell the ban was. So he didn't go crazy. But he did say, he did call me xenophobic. Wait a minute. He called me xenophobic. He called me a racist. Because he has since apologized and he said I did the right thing. So when you say, why didn't you this? Every Democrat thought I made a mistake when I did it. I saved tens of thousands, maybe hundreds of thousands of lives by doing it. That you bought, the argument is that you bought yourself some time. You didn't use it to prepare hospitals. You didn't use it to ramp up testing. Right? You're so disgraceful. It's so disgraceful the way you said it. Let me just listen. I just went over it. Phóng viên này vừa đặt câu hỏi thì tổng thống nói cái câu hỏi của cô cho thấy là cô là người vong ơn. Có nghĩa là cô chỉ nhìn thấy những điều tôi không làm thôi và cô không được nói những điều tôi làm. What do you do when you have no case in the whole United States? When excuse me, you reported it. 0 cases, 0 deaths on January 17th. January, I said in January. On January 30th. What did the administration do in February with the time that your travel ban got A lot. And in fact, we'll give you a list. What we did, in fact, Đang đấu khẩu, chúng ta có thấy một quốc gia nào mà phóng viên dám đứng đấu khẩu với lãnh đạo không? Đấy. Cô này là phóng viên này là đại diện cho đài CNN, một trong những cái kênh mà là coi như là khắc tinh của tổng thống. Why did Biden apologize? Why did he write a letter of apology? No, that's very important. Why did the Democrats think that I acted too quickly? You know why? Because they really thought that I acted too quickly. We have done a great job. Now, I could have kept it open. And I could have done what some countries are doing. They're getting beat up pretty badly. I could have kept it open. I thought of keeping it open because nobody's ever heard of closing down a country, let alone the United States of America. Đây là đấu khẩu 1 chọi 1 giữa phóng viên và lãnh đạo. Đây là một cái điều mà Dũng chưa bao giờ thấy ở một cái quốc gia nào. Quý vị phải ghi nhận cái điều này về Hoa Kỳ. And we really have done this right. The problem is the press doesn't cover it the way it should be. Go ahead. One more question, Steve. Go ahead. There's a debate over what authority you have to order the country reopened. Đang hỏi là ông có quyền về tổng thống, chức vụ của tổng thống có quyền để ra lệnh để mà cho toàn quốc mở cửa hoạt động là bình thường hay không? Whether it's 2.2 that they at one point predicted as an outside or 1.6 at a lower number, you cut it all the way down to 6 or 7 or 800,000. Take just a fraction of the number that could have happened. It literally would have been more than the Civil War. It would have been a disaster. So the minimum number was 100,000, and I feel pretty good that nếu mà ông không đóng cửa với lại Trung Quốc sớm thì cái số tử vong mà lúc đầu theo mô hình của bên CDC và Bộ Y tế Hoa Kỳ cho biết là có thể cả 1 triệu người sẽ chết. Còn khủng khiếp hơn là nội chiến của Hoa Kỳ. Cho nên là khi tôi quyết định đóng cửa sớm với Trung Quốc thì tôi bị lên án. Nhưng mà không ai nói là cái quyết định đó của tôi đã cứu bao nhiêu sinh mạng. Theo mô hình của CDC và Bộ Y tế nói rằng nếu mà không đóng cửa sớm với Trung Quốc thì cái tình trạng của Mỹ càng khủng khiếp, còn khốc liệt hơn nhiều. The contracts are with General Electric, Hillrom, Medtronic, ResMed, and Vyaire, combined with the DPA contracts that we announced last week with General Motors and Philips,
and 2 other contracts with Hamilton and Zoll. We're adding 6,190 ventilators to the strategic national stockpile, of which we have a lot already, thousands, close to 10,000. But this will be added by May 8th, another 29,000 by the end of May, and more than 120,000 Ông đang đọc ra những cái we will have by thống kê và những cái số liệu mà chính phủ Mỹ vừa ký hợp đồng với các công ty tư nhân để mà lo về thiết bị, nhất là trong đó là máy hỗ trợ hô hấp, là cái thứ mà vũ khí được cho là hiệu quả nhất để chống Covid. We will talk about it at the right time if you want to. I at this point, I'm more focused on getting past this nightmare of an epidemic or a pandemic, anything you want to call it. We got to get past it. No one who has needed a ventilator has not gotten a ventilator. Think of that. You know, you heard all about Nước Mỹ chưa có một người nào mà một bệnh nhân nào Covid mà cần tới máy hỗ trợ hô hấp mà chưa có cả. Có ai nói điều đó không vậy? Một cái nước đông dân như Hoa Kỳ, hoặc là một người nào cần một cái giường bệnh mà không có giường bệnh, không ai viết cả. Nếu không có bộ quân phòng, không nhờ vào quân phòng của Hoa Kỳ thì làm sao mà chúng ta có được một cái hệ thống như vậy? Không ai nói toàn là những cái xấu thôi, những cái điều mà không được như ý không. And again, when I called the governor, I said, maybe we shouldn't build that second hospital because we don't want to build it if you don't need it. He called back, he said, I don't think we're going to need it. They had 1,000 rooms. Thậm chí có nhiều thống đốc như là thống đốc của tiểu bang Louisiana, tôi hỏi là quý vị có cần thêm bệnh viện dã chiến không? Thì họ còn từ chối, họ nói không cần đâu, xin cảm ơn ngài. Những cái tin đó không thấy ai đăng hết. In addition, we've ordered a total of 60 mobile contamination systems. So the decontamination system from Bethel in Ohio is an incredible thing because it takes the masks and up to 20 times you can. Ông đang nói về hiện giờ là Hoa Kỳ đã có 16 hệ thống, 16 phòng mà để mà diệt khuẩn, để tái sử dụng lại mặt nạ, khẩu trang N95 của công ty Bethel. Đây là công ty mà của Mỹ mà sáng lập ra cái công nghệ này mà sử dụng. Ông đang đọc tiếp những cái thành tích, những cái điều mà coi là chính phủ của ông đã thực hiện, đã làm mà báo chí không đề cập tới, không viết. Đúng ra đó là mỗi tiểu bang là phải tự mua những cái thiết bị này, nhưng chính phủ liên bang đã chuẩn bị sẵn, nếu mà họ cần thì chính phủ vẫn ra tay để hỗ trợ cho họ. Chúng tôi đã thừa hưởng, chính quyền của Trump đã thừa hưởng một cái kho tàng thiết bị y tế, không có gì trong đó, một cái kho trống. Và chúng tôi đã làm hết khả năng của chúng tôi để mà chuẩn bị đầy đủ thiết bị y tế trong những cái kho dữ liệu này. Thì không ai nói là trước đây cái chính quyền trước đã để lại gì cho chúng tôi, mà khi chúng tôi bước vào chúng tôi thừa hưởng thì không có gì trong đó cả. We're further expanding hospital surge capacity in key areas of the opening, and we have a portion of certain VA hospitals and non-veteran coronavirus patients, including at the East Orange, New Jersey Medical Center, as well as facilities in Manhattan and Brooklyn. They're ready, they're able, they're beautiful. Hopefully we won't need too many of them because, frankly, we built everything that the governors wanted, and in many cases it's too much. We told them it was too much, but we wanted to err on the side of caution. The United States has now conducted nearly 3 million tests for the virus. 3 million, the most of any nation. We are performing approximately 115,000 tests every single day
And our rate of testing is especially high in areas hardest hit by the virus. And if you look, and that's really, and it's hit some areas the virus very, very hard. For example, per capita testing in New York is higher than the rest of the world. The NIH, CDC, and FDA are also currently validating several antibody. Ông nói nếu mà dựa theo dân số xét nghiệm thì tại giờ New York đã xét nghiệm theo dân số là nhiều hơn cả thế giới. Chúng ta cũng biết là tiểu bang New York là dân số là khoảng 20 triệu. Gilead announced that its drug remdesivir has shown promising results, very promising, in compassionate use settings. In addition, the FDA has just granted emergency use authorization for a device that removes certain proteins from the bloodstream, possibly preventing a patient's immune system from overreacting to the virus and damaging vital organs, which is a big problem. Furthermore, over the last 7 days, my administration has deployed roughly 28 million doses of hydroxychloroquine from our national stockpile. We have Ông đang nói về vấn đề là ông đã chuẩn duyệt cho vấn đề dùng thuốc sốt rét để điều trị cho những bệnh nhân COVID. Cái thuốc sốt rét này nó hiệu quả và nó an toàn hơn là khi nếu chúng ta sử dụng nó chung với trụ sinh. But it's a lot of good things are happening with it, a lot of good tests. Scientists are also pursuing a blood therapy known as convalescent plasma. Convalescent plasma. This therapy uses antibodies from the blood of recovered patients to treat those who are sick. Đang nói là vấn đề về huyết tương, là tổng thống nói là cũng đang sử dụng. During this difficult time, we're also working to ensure that the 2020 census is completed safely and accuracy. We may be asking for an extension because obviously they can't be doing very much right now. They wouldn't even be allowed to do it. So the census, we're going to be asking for a delay, a major delay. I think how can you possibly be knocking on doors for a long period of time now? The Census Bureau recently made the decision to temporarily suspend its field operation data collection activities to help stop the spread. In addition, while millions of Americans continue to complete their questionnaire online, the Census Bureau has asked Congress for a 120 extension. I don't know that you even have to ask them. This is called an act of God. This is called a situation that has to be, they have to give it. I think 120 days isn't nearly enough. My administration is also taking bold action to help American workers. On Friday, Americans began receiving the cash payments authorized by a historic $2 trillion relief bill. By the end of the week, nearly 80 million Americans will receive a total of $147 billion. And from what the Secretary of the Treasury tells me, it's very much on time and going very. Chúng ta nghe nói vấn đề huyết tương là cái đó để sử dụng để mà bào chế ra cái kháng thể là cái antibody. That's for a family of four. That's something. Additionally, through our Paycheck Protection Program, which is a tremendous success, and they should extend it and increase it. This has been a tremendous success. So successful that the banks are taking a little bit longer to distribute the money, but it's going rapidly. We've now processed over $200 billion in loans to help small businesses retain their workers. Now we urgently need lawmakers to set aside the partisan agendas and to replenish this program with new funds because it's really something that has been an incredible success. And they need more money to keep it going, to take care of these businesses and keep them open. I want to thank the many governors, health professionals, scientists, and business leaders for their incredible hard work and input over the past month, and even long beyond a month, Mike, I would say. So we've been working together with a lot of them for, it seems like forever. I've been having many discussions with my team and top experts, and we're very close to completing a plan to open our country, hopefully even ahead of schedule. And that's so important. We will soon finalize new and very important guidelines to give governors the information. Tổng thống đang đọc hàng loạt những cái chiến công, những thành tích mà chính quyền của Trump đã làm được
mà chính những báo chí khác không nói tới. Ông đang cố tình là không lấy những câu hỏi của từ ở bên truyền thông. Cho nên chúng ta thấy là nếu mà khi mà ông nhận câu hỏi từ truyền thông thì nãy giờ là nó đưa tới những cái vấn đề là xung đột. Truyền thông đang chờ để mà khi ông ngưng để ông nói là tôi muốn có thời gian cho câu hỏi, thì những câu hỏi nãy giờ chúng ta thấy toàn là những câu xung đột không à. This weekend, the United States also helped facilitate an unprecedented agreement among the 23 nations of OPEC Plus. That's OPEC Plus additional energy producing nations, representing many of the world's largest oil producing countries to stabilize oil markets. And we have, in fact, and I think you've seen a big stabilization over the last couple of days. Together, countries around the world will cut oil production by approximately 20 million barrels. People are saying 10 million, but we think that the number that they'll actually hit is going to be closer to 20 million barrels a day, and that will help a lot with saving jobs all over Texas and Oklahoma and North Dakota and many of other of our big energy states. This historic action will help nearly 11 million American workers who are supported by the U.S. oil and gas industry. It's a very monumental agreement. I want to thank Saudi Arabia, the King of Saudi Arabia, Crown Prince of Saudi Arabia, both. I want to thank President Putin of Russia, and I want to thank a very good friend of mine, man who's become a friend of mine. The President of Mexico showed great. Ông đang gửi lời cảm ơn những người đã hỗ trợ ông và chính quyền của ông những ngày qua, trong đó bao gồm có thái tử của Saudi Ả Rập Xê Út và có tổng thống Putin của Nga. In this time and challenge, and we are certainly in a time probably like we haven't been in many decades. We are strengthened and sustained by the bonds of love and loyalty that unite all Americans. I'm so proud of the American people. Everywhere you look, you see the patriotism of our people shining through, and the courage of our doctors and nurses on the front lines, in the dedication of our food supply workers, and in the commitment of every citizen to achieving victory over the virus. That's what's going to happen. It's going to happen sooner than people think, and we're going to be smart about it, very, very smart about it. We're going to be safe about it. We're going to be listening also to the great doctors and medical professionals. Together, we're beating back the invisible enemy, and we're paving the way for great resurgence, really a great resurgence to American prosperity. Our country wants to go back. They want to go back to work. They're going to go back safely, and that's what we want. Ông đang nói là toàn quốc đang rất là nóng lòng để mà trở về sinh hoạt bình thường, và khi nào mà tới mức độ mà ông cảm thấy an toàn rồi, ông sẽ để cho sinh hoạt lại bình thường. What I'll do is I'll ask Steve to come up, Secretary of the Treasury. You can talk a little bit and then maybe take a couple of questions about what's happening. Tell them the success we're having. Thank you very much. Thank you, Mr. President and Mr. Vice President. As you announced, we are very pleased that we are ahead of schedule on delivering the economic impact payments. Ông đưa cho Bộ trưởng Tài chính, ông Steven Mnuchin, nói về vấn đề gói tài trợ và kích thích kinh tế. Hardworking Americans will get the direct deposit by this Wednesday. And we know how important that is to all of those hardworking Americans, many of which are at home now. Bộ trưởng Tài chính nói rằng những người nào mà có tài khoản, đã thiết lập tài khoản với lại Sở Thuế vụ thì trễ nhất là ngày thứ Tư này họ sẽ nhận được tiền trong tài khoản của họ. Còn những người nào nhận check thì bắt đầu thứ Hai là ngày hôm nay là họ đã gửi ra, và mailman, những người đi giao tơ sẽ đi giao thơ cho chúng ta, và rỉ rả chúng ta sẽ nhận được số tiền này. Ở trên trang nhà của Sở Thuế vụ ios.gov cũng có một cái portal, có nghĩa là một cái nơi để cho chúng ta thiết lập. Nếu chúng ta chưa có, chúng ta vào đó để thiết lập cái tài khoản của chúng ta để chính phủ gửi tiền trực tiếp vào đó, thì nó sẽ nhanh hơn là chúng ta chờ để mà họ gửi check tới nhà mình. Là cái trang nhà là ios.gov.
pleased that that is ahead of schedule. I'd also like to announce the progress we're making on the new SBA program, the PPP. Let me just remind everybody, this is a brand new program that is now 1 week old. We have distributed and confirmed $230 billion of loans to over 4,600 lenders participating. That is multiples and multiples of anything that the SBA has ever done in 1 year before. And I especially want to thank the broad-based community banks that are participating. Again, over 4,600 banks. If you haven't had your loan processed, you will get it processed this week. As the president said, we've gone back to Congress and asked them for more money to make sure that business. Tiểu thương nào đã nộp đơn để mà vay mượn nợ mà chưa có trả lời thì trong tuần này ngân hàng sẽ hồi đáp cho quý vị. Và nếu mà đang thiếu tiền 349 tỷ, coi như là nếu không đủ cho tiểu thương vay mượn nợ thì trong tuần này chúng tôi sẽ ngồi nói chuyện với lại Quốc hội để mà bỏ thêm tiền vào trong cái ngân sách này để hỗ trợ cho tiểu thương. And in particular, I'd just like to highlight a Main Street lending facility that will be for companies between 1 worker and 10,000 people, so mid-sized businesses, and also a municipal facility for states and local governments to be able to access funds given the shortage that they have. So with that, I'm happy to answer any questions. Any questions, Mr. Stevens? Thank you, sir. Both Speaker Pelosi and Minority Leader Schumer have said that they're in negotiations with you right now on additional funding for these small business loans, that package. Leader McConnell, though, has said that nothing should be added to the package, that should just be specific to small business loans. What is the opinion of your administration? Should there be some sort of horse trading here, or should it just be small business loans? From the president's view and the vice Câu hỏi là nghe nói là ở bên Quốc hội hiện giờ là chưa có đồng thuận về bỏ thêm tiền, chút thêm tiền cho tiểu thương vay mượn. We should top up that program now. I know the Democrats want to talk about more money for hospitals and states. Right now, we're just sending the money out to the hospitals and states. They haven't come close to using that money. And I know the president and vice presidents have said, once we get the SBA done, we can go into another funding bill. The president's talked about potentially adding infrastructure and other things. We think there is a likelihood we will need more money, and we will sit down and try to get a bipartisan bill. But this is important we deliver on small businesses. 50% of the people work for small businesses. Thanks, sir. What's the emergency that the president said you had to go for? You had an emergency negotiation over this bill? Yeah, well, because we don't want to run out of money. We've used about Ông Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin nói là tuy là có vấn đề là hiện giờ chưa có đồng thuận, nhưng trước sau gì cũng sẽ phải mục tiêu là làm cho giúp cho tiểu thương, cho nên cần thiết chúng tôi cũng phải đổ thêm tiền vào bằng mọi cách để giúp cho tiểu thương. Even though we're asking for $250 billion, it really won't cost that much. Hiện như hiện giờ đang bất đồng cái con số thôi. 349 tỷ đã được duyệt, chúng tôi đang muốn có thêm 251 nữa cho con số tổng cộng là 600 tỷ. Thì 251 cái số tiền muốn bỏ thêm vào là đang lấn cấn ở cái số tiền đó, chứ không phải là lấn cấn là không đồng thuận, không đồng ý. A very broad list of over 100 business people that are going to help advise the president on what needs to be done to reopen the economy. We want to make sure, and again, the combination of economic impact payments, small business payments, enhanced unemployment insurance, the president made very clear we want to make sure that hardworking Americans have liquidity while we wait to reopen the government. So do you believe the government should be reopened, or the country, should be reopened on May 1? I've had discussions with the president. I know he's considering it, and I believe he's going to make a decision later in the week. Everything has to be safe. What is your advice to the president? My advice is as soon as it's ready to open and based upon the medical professionals, and again, we're working very closely with the president and outside business leaders to develop a plan.
Mr. President, what do you think? If you could sketch for us what re-opening the economy looks like, do you think it's going to be everything open, or do you think doing that over the next few days because we'll probably be making a statement about that and exactly what it looks like. I know what that looks like, but I also want to get the advice in a sense. We have some of the biggest from every business on this council. We're actually setting up a number of different councils or committees, I guess you could call them, and we have a lot of smart people. I think that they will give us some also good advice. But no, we want to be very, very safe. At the same time, we got to get our country open. Ông nói là dĩ nhiên là chúng tôi sẽ rất thận trọng mà để mà khi mà mở cửa Hoa Kỳ trở lại hoạt động lại, chúng tôi phải dĩ nhiên đặt cái vấn đề an ninh an toàn lên trên, nhưng không thể nào để mà cứ tiếp tục đóng cửa dài hạn như thế này. Quickly, our people want to get back to work, and I think there's a pent-up demand like there hasn't been in a long time. And that's why you see the stock market. I mean, to think that the stock market's at the level it is right now, with all that this world and this country has done, and look at the European Union, how badly decimated they've been. Look at other countries. Look at China, by the way. I've seen the numbers. Look at China. Look at how these countries have been just decimated by this. And to think that the stock market is at this tremendously high number, not that much, you know, it's looking a little bleak for a while, but it hit a certain point and then started going up. I think that's a great tribute to the fact that there's a demand. Yeah. Mr. President, thank you, sir. In regards to some of your tweets earlier today, and I think it was Steve's question, my question to you is what provision in the Constitution gives the President the power to open or close state economies? And then... numerous provisions will give you a legal bridge if you want. And then we'll be looking forward to that, sir. But following up... Phóng viên lại tiếp tục hỏi về ông thẩm quyền của Tổng thống về vấn đề mà ra lệnh để mà mở cửa hoạt động lại. Ở trong tu chính Hoa Kỳ có cho Tổng thống cái quyền đó hay không? Ordered schools closed. It's been states that have ordered businesses like restaurants. That happened because I would have preferred that. I let that happen. But if I wanted to, I could have closed it up. But I let that happen, and I like the way they've done it. And the 7 that remain really in sort of a semi-lockdown, if you look at those states, they've really done a very good job. They're very much different from New York or from other places where they've been hit very hard. I order you to open your schools. I order you to force kids to be able to go. Yes, Mr. President, following up on that, there are 2 consortiums of states today, California, Oregon, Washington on the West Coast, northeastern states, totally representing about 100 million people, who said they're going to cooperate and decide when to reopen. Well, they can decide, but what you're trying no, not at all. Let me just say. Phóng viên nói là có những tiểu bang ngày hôm nay thống đốc vừa nói ra có vẻ là họ không đồng thuận với cái lệnh của ông là cho rằng là ngày 1 tháng 5 Hoa Kỳ sẽ hoạt động lại bình thường. The President of the United States calls the shots. If we weren't here for the states, you would have had a problem in this country like you've never seen before. We were here to back them up, and we've more than backed them up. We did a job that nobody ever thought was possible. It's a decision for the President of the United States. Now, with that being said, we're going to work with the states because it's very important. You have local governments. They're pinpointed. It's really, you talk about, it's like a microchip. They're pinpointed. We have local government that hopefully will do a good job. And if they don't do a good job, I'd step in so fast. But no, they can't do anything without the approval of the President of the United States. So if some states refuse to reopen and you order them to, the 10th Amendment of the Constitution says all powers that don't reside in the President or Congress reside in the states. How do you overcome that? Well, if some states refuse to open, I would like to see that person run for election. They're going to open. They're going to all open. I think that's something that's not going to happen. They want to open. They have to open. They have to get open. Every one of those states, the people want to go and they want to. Now, some are in a different situation. You have, I won't name states now, but I will over the next 2 or 3 days. I'm going to be very specific. But you have some states where this is not the kind of a problem that it is in New York or Louisiana. Ông nói là về vấn đề mà quyền mở cửa lại, sinh hoạt lại của toàn quốc là quyền của Tổng thống. Còn mỗi tiểu bang, mỗi thống đốc thì có cái quyền riêng của họ. Họ muốn gia hạn, họ muốn đồng thuận theo lệnh của Tổng thống hay không là tùy họ.
Does that mean that the U.S. will keep the ban No, on France got flights hit from very Europe? hard. France got hit very hard, and again, he has to do what he has to do. It's a friend of mine. But France, Spain. Đang nhắc về vấn đề ở bên Pháp, Tổng thống Macron của Pháp đã đưa ra những quyết định. Ông có dự định là đi theo cái quyết định đó không? Thì ông nói là Pháp vẫn bị trầm trọng giống như Mỹ, người bạn của tôi, nhưng mà mỗi quốc gia họ có quyết định riêng. They haven't been invited yet. We just reviewed the names with the president today for him to sign off. Yes, basically there's vertical, so every single area of the economy we wanted to be represented. Great. One other thing, is there anything else needs to be done to work on industry, oil industry jobs, to save oil industry jobs after the deal this past weekend? Well, I think there's always things. So we're working with Larry Kudlow. I mean, we have economic plans for every single part of the economy. Obviously, in the case of the oil industry, they've been hit especially hard because you've had both the supply issue and you've had the demand issue. Have you figured out the bailout money for the airlines, with the allocations for the airlines? So I'm pleased to say we've worked very hard. I think, as you probably have seen, we put out a press release that we have now had discussions with almost all the airlines. I've personally had discussions with all the major airline CEOs. We specifically created an exception. Đang nói về vấn đề hỗ trợ cho các công ty hàng không. Các công ty hàng không của Mỹ hầu như là đang có một cái gói giúp cho họ là 50 tỷ. Và con số này có thể là sẽ tăng lên nữa. Dũng biết là Vietnam Airlines vừa rồi cũng đã lên tiếng nhờ sự hỗ trợ của chính phủ Việt Nam là hình như là 500 triệu. Đó là ông có thể trả lời là chúng ta sẽ hoạt động lại ngày 1 tháng 5 hay không? Thì Tổng thống nói là tôi không muốn nói nhất khoát là ngày nào, nhưng chúng tôi sẽ bổ sung thêm chi tiết. Unprecedented amount of money to help American workers and American business because it was no fault of their own that business was closed down. We have been very diligently executing on that. You know, everybody said it was going to take months to get people money. We are executing very quickly. We created a whole new SBA program in a week. Our job right now is to execute the $2.3 billion, which we can add several $1 trillion with the Fed. The one area we are particularly concerned about is the small business program. Quite frankly, it's even more incredibly popular and successful than we anticipated. So the president wants to be very clear we have money for that. And once we get done with that, we will review with the president. If there is more money that needs to be to support this economy, to support hardworking Americans, we will work with Congress to get that done. And Steve, you want to talk about phase 4? So phase 4, the president has talked about infrastructure for a long period of time. Đó là giai đoạn kế tiếp, là sau đây thì cái gói kích thích kinh tế mà chính phủ đang nói tới là hạ tầng cơ sở. Con số là 760 triệu Mỹ Kim, 760 tỷ Mỹ Kim đã chuẩn bị để đưa vào cái gói kích thích kinh tế và được sự hỗ trợ của Quốc hội để mà kích thích, để mà tăng việc làm và đồng thời nâng cấp hạ tầng cơ sở của Hoa Kỳ. Just to clarify your understanding of your authority vis-a-vis governors, just to be very specific. For instance, if a governor issued a stay-at-home order, when you say my authority, the president's authority, not mine, because it's not me. This is when somebody's the president of the United States, the authority is total, and that's the way it's got to be. The authority is total. It's total. And the governors know that. So if the governors know that, now you have a couple of bands of excuse me. You have a couple. Could you rescind that order? You have a couple of bands of Democrat governors, but they will agree to it. They will agree to it. But the authority of the President of the United States having to do with the subject we're talking about is total. Ông nói là quyền của Tổng thống là toàn quyền. Tại vì phóng viên muốn nói là ông nói là cho ông có đứng chính lại, có thể là ông nói là ông mở cửa sinh hoạt lại, nhưng mà thống đốc của mỗi tiểu bang họ có quyền gia hạn là họ không đồng ý, họ vẫn có thể có quyền phủ quyết ông. Thì Tổng thống chỉ nói là quyền của Tổng thống, không phải quyền của tôi. Quyền của một vị Tổng thống Hoa Kỳ là toàn quyền, total. When they're back, we want to do it very quickly, but we want to make sure everything's good. No, right now we have a very strong ban.
We're going to keep it that way until they heal. Weeks, months, what would you... Well, I can't tell you that. I have to see how they're doing. I mean, France just went for another 2 days, for another 2 weeks. We have to Đó là bây giờ nếu mà ông nói là ông không trả lời dứt khoát ngày 1 tháng 5, vậy thì ngày nào ông có thể cho biết là tuần, 1 tuần, 2 tuần. Đó là không. Pháp vừa rồi cũng mới tuyên bố là kéo dài 2 tuần. I'm not sure who really gave me advice on the ban. I think I took my own advice on the ban. I don't know. The social distancing I'm talking about, the shutting down, not of travel, but of activity. So my question is, as you make this next decision, which you have said may be the most difficult or important decision of your presidency, will you assure the American people that you will again take the advice of the doctors, of Dr. Fauci, of Dr. Birx? Will you take the advice of the health experts before you I do will, that? and many other people also. But I will absolutely take their advice. But would you go against that? Would you go against their recommendation? If they say you need another 15 or 30 I don't days? think it would be likely because I think we're not very far from being on the same Ông có thể trả lời là ông tiếp tục trong tương lai là lời những cố vấn của bác sĩ Birx và bác sĩ Fauci. Nếu họ nói là ông không nên mở cửa hoạt động là bình thường thì ông có phủ quyết họ hay không? Thì Tổng thống nói là ông không nghĩ là ông sẽ phủ quyết họ, nhưng dĩ nhiên là sẽ ngồi xem lại nếu mà ý kiến của họ nói là đừng mở cửa trong ngày đó hoặc chưa an toàn. What we did last time is unprecedented. We literally rebuilt tests. We rebuilt the whole industry because we inherited nothing. What we inherited from the previous administration was totally broken, which somebody should eventually say. Not only were the cupboards bare, as I say, but we inherited broken testing. Now we have great testing. I just left the top executives at Abbott. Who would have thought that would have happened, where they have such a great test as that? And in fact, what I'll do, I think, unless you have any further questions for the Secretary of the Treasury, do you have anybody for Steve? Anybody? Is that for the Secretary of the Treasury? If it's for me, we can wait. For Secretary, We have to get him back to work, okay? for Secretary of Education, a question from one of my colleagues who's not able to be in the room. They're curious about the SBA rule that prevents small casinos from getting some of this relief. Is that something that you're taking a look at? Is there going to be a change? So not small casinos, but there are such things as small taverns and restaurants that have literally, small gaming things, and we are coming out with some additional guidance on that. But I want to be clear. Đang nói là cái vấn đề mà tiền kích thích kinh tế thì mọi người nói là ông có những dư luận đưa ra nói là có những cái casino, có những sòng bài họ cũng đứng ra để vay mượn để lạm dụng cái chỗ hở này, thì ông thấy như thế nào? A week or so ago, we had a subcommittee task force at EFSOC that specifically studied this issue. We have all the appropriate people on it. Ginnie Mae has automatically taken some action. We've had conversations with the FHFA as to what they're going to do for Fannie and Freddie, and we've said that to the extent they need certain authorities from the Treasury, we will accommodate that. So we're very aware of the issue. Quite frankly, we've been studying this issue way before COVID and had concerns about some of these non-bank servicers not being well capitalized, but we're going to make sure that the market functions properly. Dĩ nhiên là nó sẽ có những cái sơ hở, nhưng mà khi mà tiền đổ về thì chúng tôi sẽ làm bằng mọi cách, mọi hình thức để đảm bảo là tiền nó vô tay của đúng người, và kinh tế của Hoa Kỳ nó sẽ vận hành đúng như cái tiêu chuẩn của nó và cái tiêu chí của nó. Thanh niên trẻ này hôm nay coi bộ những câu hỏi của anh được cái sự ưu ái, có nghĩa là cho rằng những câu hỏi của anh nó không có cái vẻ tấn công đả kích, cho nên thành ra là khi giơ tay lên thì sẽ được ưu ái. I think the president has talked about the Kennedy Center, which is a good institution. Obviously, that was not the major priority of the bill, but they were hit with COVID related. So, but no, the president has instructed, we want to be very specific in the next bill. It's COVID related items. Well, we never the Kennedy Center, just so you understand, and that was done. The Democrats wanted it in. We didn't want that, but they wanted it in, and we had to agree in order to get something done for the workers. But we want this to be for the workers and for companies that employ the workers. That's what we're looking for. We're not looking for extraneous nonsense. What did you argue at the time of the China ban was being discussed?
that was too disruptive to the global economy. Is that accurate? Let me be clear. I had nothing to do with the China ban. I wasn't on the task force at the time. I'm not even sure I was. I think I was Đang nhắc về vấn đề là ai là đưa ra cái ý kiến để tư vấn về vấn đề mà đóng cửa biên giới với lại Trung Quốc. After the China ban, but that report in the New York Times was not accurate. I was not part of the task force at that time. Ông nói là trong cái lúc phần đó là ông không có ngồi ở trên cái bộ nội các của cái nhóm mà tư vấn cho tổng thống là có đóng cửa với lại Trung Quốc hay không. Và nhưng mà những gì ở trong tờ báo New York Times viết thì ông phủ nhận là sai sự thật. Ở tờ báo New York viết là nói là ngoài ra cái bộ nội các đã khuyên tổng thống là vừa đóng cửa với Trung Quốc và đóng cửa luôn cả với Âu Châu, mà là vì tổng thống chỉ có đóng cửa với Trung Quốc mà không đóng cửa Âu Châu. Thì tờ báo của New York Times có viết cái điều này, thì ngày hôm nay thì đó là dựa theo những cái điều này mà ông Fauci, ông bác sĩ Fauci cũng có trả lời khi mà phóng viên đặt ra câu hỏi, nói là nếu mà đóng cửa sớm thì tình trạng nó như thế nào. Thì ông Fauci có nói là những mà đóng cửa sớm thì tình trạng đóng cửa sớm đây là với lại Âu Châu thì tình trạng so dịu, giảm nhiễm và tử vong sẽ dĩ nhiên là sẽ giảm. I've talked to you about it. We have 40-year-old equipment in many of those systems and run by the state. But I'm hearing they're getting the money out anyway. So some of them are, and some of the states aren't, and we encourage. We're working with the states to try to update their computers, but it's a long haul. Okay, thank you. Thank you, Mr. President. Phase 4, Steve. Phase 4. Come on, Steve. A quick question about something you just said. You said when someone is president of the United States, their authority is total. That is not true. Who Okay, told so you you know what that? we're going to do? We're going to write up papers on this. It's not going to be necessary because Ông nói là quyền của tổng thống là toàn quyền là không đúng. it comes with a federal Cô phóng viên này vừa nói. That being said, we're getting along very well with the governors, and I feel very certain that there won't be a problem. Yeah, please go ahead. Has any governor agreed that you have the authority to decide when their state I haven't is asked back up? anybody because But I no don't. one has You know why? Because I don't have to. Go ahead, please. But who told you the president has the total authority? Enough, please. Đủ rồi, cô đủ rồi, hỏi nhiêu đó đủ rồi. Governor Hogan of Maryland has urged your administration to ask Congress for $500 billion to help stabilize budgetary shortfalls created by Nice coronavirus. of Governor Hogan. Very much. We appreciate Governor Hogan's statement. Governor Cuomo said the CARES Act ignored state government budget shortfalls. Do you support that request, Mr. Which one? What did President? you say? He said the CARES Act ignored the budgetary shortfalls. Well, they're looking at things in phase 4 where they have, where they talk about states, and they're also talking about hospitals. They're talking about states who have been battered, and they're also talking about hospitals, and we're certainly willing to look at that. Urge Congress on their behalf. We'll see what we all come back with, but they are talking about states, and they're talking about hospitals. OAN. Thank you, Mr. President. Governor of Michigan, Gretchen Whitmer, has on Thursday signed an executive order banning the sale of non-essential goods. If other states follow non-essential goods, she has banned the sale of non-essential goods. Many are calling this draconian, unconstitutional. As president, do you think that if other states were to follow her example in the coming weeks, that the federal government should intervene? Well, I don't think that's going to happen. I think it's very extreme, but she's doing it, and I think it's going to be over a long way before we have to start thinking about it too much. It is strong. It's a very strong position to take. But they're making a lot of progress in Michigan, so let's see how it all works. Chúng ta thấy là một phần nào là quý vị dù đã đồng ý hay không đồng ý thì quý vị cũng thấy được một cánh cửa mở ra. Quý vị có thấy lãnh đạo của một quốc gia nào mà ngồi nói chuyện với phóng viên, hoặc là phóng viên của một quốc gia nào mà ngồi nói chuyện với lãnh đạo tối cao của mình, mà là nói chuyện giống như là tay đôi như Hoa Kỳ. Đây là đời sống, đây là tự do, và báo chí của Hoa Kỳ, cái sức mạnh báo chí của Hoa Kỳ là như thế. Years and years we had people that did nothing about it. We're doing a lot about it. So we'll have a report, and we're also talking about the World Trade Organization. But we've made a lot of progress there. We're now winning cases for the first time because they know I'll leave if we don't get treated fairly. This country, our country, was at a point where we rarely, if ever, won the lawsuits within the World Trade Organization. But now we're winning a lot of them because they know I'm not playing games. We will pull out if we have to. We just won a $7 billion lawsuit. We
which was very nice. You expect a decision this week on cutting funding for the Yeah, I would say by the end of the week I'm going to make a decision on that. There's a lot of, right now there's a lot of... Bây giờ cho tới cuối tuần tôi sẽ quyết định vấn đề ngưng tài trợ cho WHO. Misinformation that they No share. consequences. Well, you've been asked How do you know there are no consequences? What are the consequences, Mr. I President? With wouldn't tell you. misinformation, China will find out. Why would I tell you? people are concerned that they stonewall. No, you started off by saying, why are there no consequences? A few times to follow up on your response. Why are there no How do consequences you for know China? there are no consequences? You're going to find out. I wouldn't tell you. You'd probably be the last person on earth I'd tell. There Go were ahead. consequences. Yeah, please. Đây là phóng viên của CNN, luôn luôn không có được cái sự ưu ái của tổng thống. president's statement and his understanding of federalism that his power is Vừa rồi mình cũng đã thấy thái độ của cô vừa hỏi xong cô trợn mắt lên, giống như một đứa trẻ con mà khi nói bố mẹ ở Mỹ này là như thế, là trẻ con mà ngồi nói chuyện từ cái tuổi mà teenager, cái tuổi 11, 12 trở lên thì nó nói chuyện với bố mẹ xong nó trợn mắt như thế là Dũng đã quen cái kiểu này. Và cho thấy là vừa rồi phóng viên của CNN nói chuyện với tổng thống và khi mà đặt ra cái câu hỏi và tổng thống không trả lời như ý của cô thì cô cũng đã đưa ra cái ánh mắt như vậy. Our health experts will continue to reflect because the American people have heeded the president's coronavirus guidelines for America, because state governors have taken those and implemented them, even in states where there was not a significant outbreak, and implemented additional measures as we provided them with data about cases and best practices. We're making real progress as a country. But make no mistake about it. circumscribed than total. Well, make no mistake about it. In the long history of this country, the authority of the President of the United States during national emergencies is unquestionably plenary. And you can look back through times of war and other national emergencies. And as the President said, we'll happily brief that. But in the days ahead, what the President has charged us to do is to work with our health experts. We're going to bring together an extraordinary group of American business leaders to counsel the President. And then working with the CDC, we're going to produce new guidelines based upon the data for every state. Chúng ta thấy là khi Phó Tổng thống nói chuyện thì giọng điệu và cái phong thái của ông nó khác, cái thần thái của ông nó khác. Dĩ nhiên là Tổng thống Trump, ông là mang cái tính cách của ông nó rất đa dạng, đa màu sắc. Và cũng vì như thế cho nên phóng viên và truyền thông thích một phần nào là tương tác và chất vấn ông nhiều hơn là những người như ông Phó Tổng thống Mike Pence mà quý vị đang nghe. Look at the fact of what the health experts told us this could be. I think I only can feel a sense of gratitude to the American people, gratitude to the extraordinary team that has counseled this president, the steps that President Trump has taken, the policies that governors have implemented all across America. Dựa vào những gì mà Bộ Y tế Hoa Kỳ và CDC dựa vô mô hình mà dự đoán thì ngày hôm nay cái kết quả này là thành công của người Mỹ, của tất cả công dân Mỹ, và chúng ta phải coi đó là một cái sự hy sinh rất lớn của người Mỹ và những người đã là những chiến sĩ biên cương, những người đã điều trị cho các bệnh nhân. Mitigation efforts that the President counseled the nation to do on the advice of our best scientists now more than a month ago. And our hospitals were not overwhelmed, and are not overwhelmed at this hour. And I have to tell you, standing here today, I couldn't be more proud. Đúng ra là giờ này á, là chúng ta so với những quốc gia khác là chúng ta thấy bệnh viện, nhà thương của chúng ta tràn ngập. Mà giờ này chúng ta không có cái tình trạng đó. Là một phần nào chúng ta phải ghi nhận là trong thời gian ngắn là chúng ta ở với tính cách của một quốc gia, những người điều trị, chúng ta đã làm rất tốt công việc của mình. Sir, did the states tell you, you've been talking to the governors quite a bit, did those coalitions of states on the West Coast and the Northeast, did they tell you what they're going to be announcing before they announced it? Governor Phil Murphy and the governor of Connecticut expressed today that they were going to be speaking and discussing on a regional basis what their recommendations would be.
And we assured them today in a conference call with, I think, 48 governors that were with us today for the better part of an hour and a half. We told them that what the president would be producing is directed to be produced are additional guidelines for the states certified by the CDC that would inform those governors and local communities and mayors about the best way forward based on the unique circumstances that those states and those communities are facing. I think what's clear is the American people have seen the experience in Washington State, where this really all began for us, and in California, and now the extraordinary challenges in the greater New York City area, including New Jersey and Connecticut, challenges in New Orleans and Louisiana and Detroit, still Chicago, parts of Houston. But they're also seeing that in each one of those cases, lời nói của Phó Tổng thống khó khó có giận ông được. Những cái cách nói chuyện này chúng ta cũng khó có mà khích ông được. Đây là một cái điều mà chúng ta nói thường thường là tổng thống và phó tổng thống thường nó phải tương phản với nhau. Cho nên hồi sáng Dũng có nói ông Biden và ông Biden và ông Sanders khó có thể nằm chung một lá phiếu. Let me just affirm what the president said. We heard it again today in what I think was our 9th conference call with governors. I think every American would be proud to see the partnership that this president has forged with governors across the country. I mean, it is an extraordinary statement, and you'll see some data when Admiral Polacek gets up in just a few moments. But the flow of resources from around the world that we've moved into areas that face challenges. I mean, this president has directed us to ensure that every state has what they need when they need it. And the spirit that I heard again from Republicans. Tất cả mà các cuộc đối thoại thì tôi đã ngồi, tôi là nhân chứng, tôi chưa bao giờ nghe tổng thống từ chối một cái lời yêu cầu đề nghị nào của các thống đốc, mà ông luôn luôn nói là hãy làm hết khả năng để đáp ứng lại những cái yêu cầu của tất cả các thống đốc. Columbia argues that they were shortchanged in the most recent funding bill because they were treated as a territory instead of as a state. Will that be made right in phase 4? Well, we're looking at that, certainly. I heard that complaint, but the mayor seems to be very happy with everything we've done. She's actually, and she was up today saying very good things. Okay, yeah, go ahead, Mr. President, you talked about this being the most difficult decision that you are going to have to take about whether to reopen the economy. I wonder how much it weighs on your mind the thought that if there is a second wave, you've reopened the economy and you might have to shut things down again. It does, and I hope that won't happen. I certainly hope that won't happen, but it does weigh on my mind. Okay, in the back, go ahead. Mr. President? Thank you. A question for one of my colleagues who wasn't able to be here. China deployed an aircraft carrier in South China Sea this weekend amid claims by Chinese state media that COVID has reduced U.S. military readiness in the region. What kind of responses are you thinking of? Will you have a response to this action? China has their own difficulties. Đang nói về vấn đề tình hình Biển Đông. Câu hỏi. We're not happy with certain things that happened over the last period of time, as you know, and I've been very explicit on that. But we know all about that, and no, China is. We've seen what they did. We've seen many other things that they've done, both pro and con, and we'll be just fine. I have something earlier where you said that you were putting together the economic task force and that you thought that the recommendations were happening earlier than expected. Did you mean to suggest that it could be before May 1st that you start recommending? I don't want to say that, but we're going to be putting out guidelines and recommendations fairly quickly, in a few days. Rolling out that it would be before? I'm not going to say it, but look, certain states are doing very well. Certain big parts of the country are doing very well. They're doing really very well. So we're going to be putting out recommendations and guidelines very soon, Steve. Should guidelines be, would they fit each area or would they be a uniform set of I don't want to tell you now, but right now we have a very strong indication that we know
But pretty much, we have some good ideas. I also do want to get, we'll have video conference or at least a conference call with a lot of very good people having to do with certain fields, whether it's energy or whether it's entertainment and restaurants, etc., etc. We have to get people back into restaurants. We have to do what we have to do, whether it's deductibility or not. We'll see, but it should be deductibility. You'll get them back so fast. I mean, they used to have deductibility. The restaurant business, it was one of the hot businesses, and then they ended it a long time ago, many years ago. But we may need that to get people back into the restaurants, please. Michelle Obama today got behind mail-in voting nationwide as a possible solution to the states. She said it shouldn't be a partisan issue. And your advisors told you that that's to save lives. Well, absentee ballot, are you talking about? On a massive scale because of the coronavirus. Well, I don't know what she did. I mean, I didn't see that. When did that happen today? Yeah, today she's part of a nonpartisan group. Yes, Mr. President. Những câu hỏi bây giờ bắt đầu đã không có tập trung vô một chủ đề rồi, nó đi vòng vòng rồi. President Putin, the Kremlin is saying that you discussed current issues of ensuring strategic security. That wasn't referred to in the White House readout. Can you enlighten us? Many things. We did discuss China. We discussed many different things, but it was primarily a call on the oil, as you can imagine. And they were very helpful in getting a stabilization price, a stabilization of the number of barrels. I think the number is going to be closer to 20, maybe 15. Đang nói về vấn đề là cắt giảm. Hoa Kỳ là một trong những quốc gia bây giờ là đang sản xuất rất nhiều dầu thô. Thì hiện giờ nhu cầu của dầu thô đã giảm toàn thế giới và giá dầu thô cũng đang xuống. Trước khi mà những quốc gia nào mà sản xuất dầu thô tăng hoặc giảm, họ phải có cái sự đồng thuận của nhau. Như để tránh cái tình trạng là mà chúng ta cạnh tranh lẫn nhau về giá cả. And we're talking about our borders a little bit, our borders with Mexico, because as you know, Mexico is a big part of the deal. And Mexico, really, it was very complex from the standpoint of Mexico. It was not an easy deal for Mexico, and the president, we appreciated a certain amount of flexibility. But we talked about borders, we talked about China, we talked about Mexico. We did talk about the arms. Yes, we did. That was a very important part of the call, actually. Yeah, good point. Please. So in Abbott Labs, you said testing is going great. We know that these machines have been sent to some of the governors, but some of them are saying they don't have the materials to actually conduct Well, they the have to get the tests. material. You know, the governors have to get the material. Now, if they can't get it, they're going to see us. I'm talking about the local governors. I'm talking about governors have to get the material. Now, they have machines. In fact, we're going to go into, I asked Mike to go into it as soon as I leave. They have very powerful machines that they don't know they even have. I'm not talking about Abbott. I'm talking about the governors. They have machines that are used for this. You know what I'm referring to? It's very big, very powerful machines. Where in a certain state's case, Hôm nay thì Dũng nghĩ là Dũng sẽ tạm gác lại cái phần mà Dũng chuyển dịch cái phần mà cập nhật thông tin giữa tổng thống và phóng viên. Những cái phần khác thì Dũng nghĩ là những cái phần cao điểm, những câu hỏi quan trọng thì chúng ta cũng đã nghe. Nhưng ngày hôm nay là mọi người đều muốn nghe là cái phần của bác sĩ Fauci, là không có vấn đề tổng thống đuổi việc ông Fauci, giống như là cái tin nhắn của ông sáng nay, cũng giống như là không có cái vấn đề mà nói là dĩ nhiên là ông Fauci ông nói là cái bài mà ông trả lời phỏng vấn với lại báo chí là nếu mà lãnh đạo của Hoa Kỳ đóng cửa sớm đây là nói là đóng cửa bên Âu Châu, thì dĩ nhiên là tình trạng những cái ca nhiễm ở Hoa Kỳ sẽ giảm bớt, so dịu mitigate, hoặc là ca tử vong cũng sẽ ít hơn. Thì ngày hôm nay đầu tiên là bác sĩ Fauci là xuất hiện, là ông đã đứng chính, ông nói là ông không nói cái câu đó để áp dụng vô tổng thống Trump, mà ông nói là nếu mà trong một cái tình huống một quốc gia mà đã áp dụng cái điều này thì dĩ nhiên nó sẽ giảm thiểu đi nhiều. Thì Dũng cho rằng đây là cái cách của ông Fauci để mà tránh đụng thẳng mặt với tổng thống Trump. Thật sự là từ xưa tới giờ chúng ta cũng đã biết rồi là nếu mà đụng thẳng với búa rìu của tổng thống Trump thì không người nào dám cả. Hôm ngày Chủ nhật ngày hôm qua thì ông Fauci có nói điều này, và cái điều này đã báo chí truyền thông đã viết và nó đã trở thành một cái cơn bão. Nhưng mà ngày hôm nay thì khi mà ông Fauci xuất hiện thì ông đã đứng chính cải chính cái vấn đề này. Ông nói là ông có nói nhưng ông không phải là ám chỉ nói là tổng thống Trump, nhưng mà ông nói là nếu chính quyền áp dụng dựa theo cái ví dụ, nếu áp dụng sớm, đóng cửa sớm với Âu Châu
thì giảm thiểu đi ca nhiễm và giảm thiểu đi ca tử vong. Thì ai muốn hiểu gì hiểu, thì ông Fauci đã nói như vậy, và mới nãy Tổng thống Trump cũng có khẳng định một điều là ông sẽ tiếp tục ghi nhận, nghe theo lời khuyên của ông Fauci và bà bác sĩ Birx. Nếu trong tương lai mà sắp tới mà ông có quyết định mở cửa và sinh hoạt lại bình thường của Hoa Kỳ, thì ông cũng sẽ lắng nghe những lời khuyên, những cái lời tư vấn từ hai vị này, chứ không có vấn đề mà ông sẽ phủ quyết và đặt kinh tế lên trên sinh mạng, hoặc là đặt kinh tế lên trên sự an toàn của công dân Hoa Kỳ. Thì ông bữa nay ông có nói điều đó. Còn ông nó hỏi trả lời dứt khoát là ông có mở cửa cho Hoa Kỳ mở cửa sinh hoạt lại ngày 1 tháng 5 không, thì ông nói tới giờ này thì mọi thứ vẫn còn đang được đàm phán và phải còn canh chỉnh. Khi ông quyết định thì tờ lệnh của ông là toàn quốc, nhưng thống đốc của mỗi tiểu bang đều sẽ có cái lệnh để mà họ có thể có quyền để mà gia hạn hoặc là mở cửa đúng ngày giống như lệnh của toàn quốc, hay là họ sẽ gia hạn của tiểu bang của họ. Thì điều đó là thống đốc của mọi tiểu bang họ có cái quyền đó, chúng ta cũng biết. Cho nên thành ra trong tương lai Dũng sẽ cập nhật thêm cho quý vị. Ngày hôm nay thì chúng ta tạm gác lại ở trong cái phần tường trình của tổng thống. Thường thường là mỗi ngày vào giờ mà Dũng nói là khoảng chừng 3 giờ chiều, 2-3 giờ chiều giờ Cali, là 5-6 giờ ở bên giờ bên bờ đông là bên Hoa Thịnh Đốn, là chính phủ, thường thường là tổng thống có cái buổi tường trình như thế này. Dũng cảm ơn quý vị và xin hẹn quý vị lại trong những buổi clip tường trình khác của kênh Dũng Taylor TV. Xin kính chào quý vị.